Chuyện ngày xưa thôi quên đi anh ơi, đừng buồn chi. Ở bên này em chỉ mong anh luôn vui tươi. Tuy gần anh nhưng thấy sao thật xa, chắc là cả hai ta đã có một thế giới riêng. Một thế giới mà giờ đây em muốn ôm anh cũng không được. Một thế giới mà giờ đây em nói anh nghe cũng không được. Nhìn anh buồn, nhìn anh khóc trong từng đêm. Biết anh đau, biết anh nhớ nhưng em không làm được gì thêm. Anh ơi, em vẫn nghe, em vẫn thấy, em vẫn ở đây, vẫn âm thầm, vẫn lặng lẽ theo anh từng ngày. Nhưng làm sao để anh thấy, làm sao để anh nghe em đây, làm sao để anh nghe em đây. Một khúc nhạc buồn nó vẫn được viết lên trong đêm. Một chuyện tình buồn nó vẫn được sáng ở trong tim. Em sẽ nghĩ sao khi đến bây giờ vẫn có một thằng cờ ngồi mong em, vẫn có một thằng cờ ngồi trong em, vẫn có một thằng cờ sống không em. Em có nhớ không những kỷ niệm giờ lắng động? Em có nhớ không những ngày ấy thật trắng trong và niềm vui sẽ thật hoàn hảo. Nếu như anh không bước ra đi và thế giới của anh sẽ không điên đảo. Nếu như ngày ấy anh không nói tiếng chia ly, cố gắng tự nhủ với lòng sẽ quên em trong ngày mai. Đêm mong mộng ngày trông chờ, tháng nhớ mong buồn ngày dài. Tại vì sao yêu nhau phải để giờ trong cay đắng? Tại vì sao đời anh trôi qua không may mắn? Và cảm ơn em đến cho anh biết cảm giác ghé hoang của sự mệt mỏi trong chờ đợi. Anh xin lỗi vì anh mà tất cả mọi chuyện đã xảy ra. Cố gắng nắm chặt bàn tay em nhưng rồi vẫn phải buông tay ra. Đối mặt với tình đêm cái niệm đến bị cho kia cũng bay xa, cái bị cho kia cũng bay xa. Gió cuốn bay xa nhưng ta không thể quên nhau được. Gió cuốn bay xa nhưng em vẫn không quên anh được. Phút bồng bột của anh rồi phút nông nổi của em. Có thể mọi chuyện xảy ra mà không ai được. Đường trong với những nỗi đau chân sâu, lặng nhìn anh em không thể làm gì. Tình ngày dài rồi cứ qua ngày, cùng đời này biết ra sao ngày mai. Cười lên anh nhé, đừng có khóc nữa mà. Cười lên anh nhé, em gửi cảm xúc vào thơ ca. Nỗi lầm ngày xưa anh đừng dằn vặt mình nữa. Đã hồn theo gió rồi em bước theo cơn mưa. Hãy tìm quên em đi, cho bao đêm không mộng mị, cho con tim anh lại thức giấc, tìm lại bình yên khi một người mới giữ ấm tim anh, vẽ lại một bức tranh. Có bao giờ anh buồn ngâu buồn quá nhưng em đến vậy chưa? Và có bao giờ anh làm tất cả vì em như vậy chưa? Tự hỏi tại sao em lại đối xử với anh như là thằng hề. Mặc cả trước mắt bỏ qua tất cả không ngại mọi người nó cười chê. Vì yêu em anh nguyện hy sinh để anh có thể làm tất cả. Không ngại vất vả chỉ mong em luôn có trên môi một nụ cười. Hy vọng cuối cùng của anh này cho chính em đã dập tan. Không thể người viết khi dòng cảm xúc trang hoàng của dấu dừng nước mắt. Cần muôn quà xin dành chân tay vừa phải chạy qua để tặng em. Nhưng mà tất cả với sự hy vọng bên anh chìm lại để làm thêm. Nhớ lúc trước em bên anh sẽ lời yêu anh mà. Cứ sao bây giờ hình ảnh trước mắt lại tồn tại đến như vậy. Cứ ngờ hạnh phúc bị dẫn bên lời sẽ luôn ở mãi bên anh. Hay như chiếc lá còn héo xa sau khi đã không còn thêm xanh. Đến bây giờ anh buông xuôi như là một con rối. Mãi mãi sẽ không bao giờ có thể nào yêu em không còn cơ hội đâu. Quay bước thật giờ cha chi, vì không yêu thì quay bước đi. Đừng nói nữa điều chi, lại cầm đi anh, vì tình ta không chung lối đi. Nhìn tháng năm ta cùng nhau ấm em, thế nhưng bây giờ vỡ tan bao kỷ niệm. Đời có những lúc khiến ta đau buồn, là những khi giọt nước mắt khẽ rơi. Hạnh phúc đôi lúc chẳng phải gần nhau mỉm cười
làm hết tất cả mọi thứ chỉ để được yêu em. Tiền trên giấy từng vết mộng chỉ làm cho anh càng yêu thêm. Con tim thì yếu mà nên cũng đủ để chịu đựng cái giác chờ anh, cái giác thở dài đợi cảm nhận từng giọt nắng cứ lăn sâu trên đôi má. Và cách xa xôi quá làm cho mình phải trôi xa theo một cơn gió lạnh. Tâm trí của em đâu có anh, điều đó thì sợ làm khó anh. Nơi đó hạnh phúc em đã có lặng, có nhớ anh. Lúc vui kề bên thì đó có phải là em đã quên đi một người vẫn đang ngồi đó chỉ đi dòng lệ và em mỉm cười. Anh muốn em cười thật tươi, anh muốn em mãi được vui. Anh muốn kề bên em là nụ cười dù rằng anh biết mình chỉ là một con rối. Chắc lúc buồn cũng mới cần đến thôi, vì thực chất anh chỉ là cái bóng ở sau lưng, chỉ cần một cái ôm chặt